khí đủ hết để chúng ta sống hàng ngày. 7 tỷ người có thức ăn đầy đủ dư thừa, rồi mỗi người thì Chúa ban cho cái bộ não, cái trái tim, cái thân thể, tay chân, cái tâm hồn để mà giao thông với nhau, rồi hiểu biết lời Chúa và có quyền Kinh Thánh. Mà cái quyền Kinh Thánh là một sách từ ban đầu tiên của nhân loại. Nó có tới 4.500 cái bản thảo viết tay mà nó thống nhất với nhau. Và cái sự hình thành của lịch sử Kinh Thánh là tới 1.600 năm do 40 người chép lại. Với một thời gian dài như vậy mà 40 người đó thì có người dân cày, người đánh cá, người làm rừng, người học thức, người thợ mộc, đủ thứ mà kết hợp lại thành quyển Thành nói về Đức Chúa Trời, không mâu thuẫn. Cái sự mặc khải của Thánh Kinh là nó tuyệt vời như vậy, mà không nhiều, chỉ có một quyển sách thôi. Vì Chúa biết chúng ta học càng nhiều chúng ta càng ngu, cho nên Chúa cho một quyển sách mà chúng ta học suốt cuộc đời không hết, suốt cuộc đời không hết. Ví dụ như câu Kinh Thánh trong Ma-thi-ơ chương mấy tôi nhớ chương 12 câu 4 hay chương câu 4 câu 3. Lời Đức Chúa Trời là lời sống và linh động, sát hơn lời Đức Chúa Trời là lời sống và linh nghiệm, sát hơn gươm hai lưỡi, thấu vào đến nỗi chia hồn linh cốt tủy, xem xét tất cả những tư tưởng và ý định trong lòng. Và trong Cựu Ước thì nói rằng khi tôi suy nghĩ chưa kịp, ý tưởng của tôi chưa đến trong tâm trí tôi thì Ngài đã biết cái ý của tôi rồi. Khi tôi chưa nói một lời nào trên miệng tôi thì Ngài đã nghe rồi. Chúa biết mình rất rõ. Và cái câu Kinh Thánh tôi vừa đọc, lời Chúa là sắc hơn gươm hai lưỡi, lời sống và linh nghiệm. Tôi thưa thiệt quý vị, đố cái nhà thần học nào mà nói rằng tôi hiểu hết lời này rồi, không dám đâu. Và cứ đọc lời này mà nói Chúa ơi, lời Chúa ngọt ngào quá, sắc hơn gươm hai lưỡi, đúng thiệt, nó xén vào trong lòng con để cho con thấy cái sự ngọt ngào yêu mến của Chúa, để con thấy cái sự cáo trách sắc bén của Chúa, để cho con thấy rằng cái lòng mà Chúa buồn khi Chúa thấy con phạm tội, và để cho con thấy rằng cái lòng Chúa vui và tha thứ khi con ăn năn, để con thấy được rằng Chúa là đang chữa lành những cái vết thương trong thâm tâm của con. Và kể cả trong thân thể mình, mà khi mình bị bệnh mà mình bí rồi, mình kêu cầu Chúa quý cả cái thân thể tầm thường của mình. Cho nên quý vị không hiểu hết đâu. Quý vị nếu ai mà chưa bao giờ nói rằng Chúa Giêsu ơi, bây giờ con tiếp nhận Ngài vào lòng con, và Ngài đã cứu Chúa con, và con tiếp nhận cái ơn tha tội mà Ngài đã làm sẵn cho con. Con cháu của chúng ta mai mốt mới sinh ra, hôm nay chưa sinh đó, thì Chúa đã biết nó có tội gì rồi, và Chúa sẵn sàng tha thứ cho nó rồi, và Chúa đã làm cái sự tha thứ bằng cách Chúa chết thay cho tội lỗi của nó rồi. Như Ê-sai 53 là Đức Giê-hô-va chất hết tội lỗi của cả nhân loại lên trên Chúa Giêsu để Chúa chịu thay. Đó, Chúa tha thứ bằng như vậy rồi. Do đó chúng ta chỉ tiếp nhận mà thôi. Chúa ơi, con nhận cái ơn tha tội của Ngài để con được trở nên vô tội. Không phải vì con không phạm tội mà vô tội, vì Ngài tha tội cho con. Và khi con đã được tha tội rồi thì Ngài bắt đầu thánh hóa con, và Ngài làm cho con sống một đời sống mới. Kinh Thánh nói ai ở trong Chúa Giêsu thì đấy là người được dựng nên mới, này mọi sự cũ sẽ qua đi, mọi sự được trở nên mới. Trong Cô-rinh-tô nhì chương 5 câu 17 quý vị thấy trong Kinh Thánh nhắc từng câu như vậy. Và quyển Kinh Thánh sách gì chương mấy câu thứ mấy, cả thế giới này đều phải dịch đúng y như vậy, bao nhiêu ngôn ngữ không thay đổi, không ai thay đổi. Hồi tôi tin Chúa ở Việt Nam, sở công an kêu lên nói ông Nhật, ông bỏ đạo Phật, ông tin Chúa. Tôi hỏi ông tại sao cái đạo Tin Lành của ông không sử cái câu là kính Chúa yêu nước, mà cứ nói kính Chúa yêu người. Phải yêu nước. Ông là người Tin Lành về nói là các mục sư phải sửa lại, đảm bắt như vậy đó. Tôi nói cái đó không ai dám sửa hết, vì đó là câu Kinh Thánh từ ngàn đời dịch từ tiếng Hebrew, tiếng Hy Lạp ra hàng ngàn ngôn ngữ đều kính Đức Chúa Trời và yêu nhân loại. Nếu mà yêu nước thì yêu nước này thì căm thù nước kia, nhưng mà yêu nhân loại thì tôi dùng dân tộc nào, da đen, da trắng, da vàng thì đều đáng yêu hết. Nó khác nhau lắm. Mấy ông cứ ngọc là tôi tin Chúa, tôi bị bắt bớ về công an, về cái mặt nó nhiều lắm, cho nên Chúa cho tôi học được nhiều điều lắm. Có cái hồi tôi sắp sửa rời khỏi Việt Nam, công an tới hỏi tôi là ông Nhật, ông tin Chúa,
ông nói là Chúa dựng lên tất cả. Bây giờ ông thấy ở bên Anh á, người ta làm được con cừu dolphin đó, ta lấy một con cừu, chế ra con cừu đó. Bây giờ có cần Chúa đâu, nhà khoa học làm được. Thành ra Kinh Thánh sai. Các anh sai cho Kinh Thánh sai. Vì cái nhà khoa học đó họ lấy cái tế bào từ con cừu để họ làm ra con cừu. Họ nghiên cứu hàng ngàn năm để ra cái nguyên tắc. Trong cái nguyên tắc sự sống mà Đức Chúa Trời ban cho đó, nó có cái cách đó. Và họ làm nó được, họ mới làm chút xíu chừng đó thôi. Nếu các nhà khoa học á, họ lấy cái gì mà Đức Chúa Trời chưa dựng nên để họ làm nó có đó, thì cái đó mới gọi là sáng tạo. Nhưng mà cái đó cũng chưa sáng tạo nữa, bởi vì chính họ không sáng tạo ra bản thân họ. Cái não của họ là do Đức Chúa Trời dựng nên, cái tâm trí của họ do Đức Chúa Trời dựng nên, cái thông minh của họ do Đức Chúa Trời dựng nên cho họ, cho nên họ mới biết để tìm. Và Kinh Thánh dạy như vậy, chứ không phải là họ tự lấy cái khôn ngoan của mình họ đi kiếm đâu. Mà nhân loại phải học ở trong thiên nhiên bao nhiêu ngàn năm, rồi các nhà khoa học kiếm thì bây giờ tìm nó được chút xíu đó. Mà chút xíu đó là cái nguyên tắc sự sống của Thượng Đế. Họ kiếm ra để họ áp dụng, rồi họ đốt bình thành ra cái con cừu, chứ không phải là họ chế ra cái con gì khác mà Đức Chúa Trời chưa dừng đâu. Thì là mấy ông cũng cứ học. Cho nên chúng ta tin Chúa là tuyệt vời. Tôi hàng ngày tôi nói chuyện anh em, không phải mình mạnh mẽ là mình mới nói Chúa tuyệt vời. Mình tầm thường nhưng mà Chúa ơi, Chúa tuyệt vời quá, con cảm ơn, con hạnh phúc quá. Chúa cho con sống từng năm, từng tháng, từng ngày, từng giờ, biết bao nhiêu em. Và đặc biệt là Chúa lập nên hội thánh. Mà Chúa nói ta lập nên hội thánh ta, rồi ta chết đổ huyết ra để mua chuộc hội thánh của Ngài. Và Ngài xem chúng ta đấy, hội thánh của Ngài là như là người vợ hiền của Đấng Tạo Hóa. Cái tập thể này là tập thể thiêng liêng, là cái thân thể của Đấng Christ. Ôi dào, cái sự màu nhiệm này làm sao mà định nghĩa nổi. Mà chúng ta được ở trong đó, chúng ta là những thánh đồ. Sau khi sống một đời sống tội nhân, sinh ra là tội nhân, bây giờ được tha tội và được biến hóa, được thánh hóa, được cái địa vị thánh đồ, được Chúa đặt ghi tên trong sách sự sống đời đời trên nước thiên đàng. Chúng ta nhắm mắt ta về trời. Dù cái cõi đời này giàu nghèo, đẹp trai đẹp gái, cao thấp, giàu có, đủ thứ, không ăn thua gì nữa, mà được về thiên đàng ở nơi ngôi Đức Chúa Trời để mà hưởng cái hạnh phúc đời đời. Chúng ta được địa vị như vậy. Cho nên không tin Chúa là đáng tiếc vô cùng, đau đớn vô cùng. Thưa quý vị, có ai cái chị gì hồi này nói là thắc mắc và có chuyện của đi về rồi, cô đã ngày mai trở lại. Thôi cảm ơn Chúa, chúng ta tiếp tục cầu cho cô và cầu cho đồng bào Việt Nam trong cái vùng này. Và làm thế nào mà chúng ta sống theo cách nào? Tôi thưa với hội thánh là cho thêm 1 phút là tôi nói dài dòng quá. Chúng ta sống thế nào, gặp ai chúng ta cũng thích nói về Chúa cho họ. Và đó là ý muốn của Chúa. Cho nên Chúa ban tiệc thánh cho chúng ta, mà Chúa nói này là thân thể ta, vì các nơi mà họ cho hai ý làm điều này để nhớ đến ta. Phaolô nhắc rằng anh em nhận bánh và chén này để rao truyền sự chết của Chúa cho đến lúc ngày tái lâm. Đó là cái công việc sống rồi. Chúng ta như đứa con, dù chúng ta cầm đồ chơi thì chúng ta ăn cái bánh này chúng ta nằm ngủ, thì cái hơi mẹ nó cũng ở trong chúng ta. Do đó cái tình yêu của Chúa đó luôn ở trong chúng ta, và chúng ta biết rằng Chúa đã cứu chúng ta rồi, thì Chúa muốn dùng chúng ta để đi cứu các linh hồn tội nhân. Cho nên Chúa ban cho các sứ đồ của mình là hãy nói về tình yêu của Chúa, hãy rao giảng tin lành từ đầu đất này đến cuối đất lọ. Quý vị xây dựng đủ thứ hết mà quý vị không nói về tình yêu của Chúa. Nhiều khi mình nói người ta chê, nhưng mình là Chúa ơi, con nói giờ con chê con, bây giờ Chúa ban ơi con để con tới vào thánh, con hỏi một sư nói cách nào, hay là gặp gỡ cái người này bằng cách nào. Nghĩa là mình cứ trút lòng mình ra để mình sống như vậy á, thì mình thấy có kết quả. Chứ nếu mà mình không có cái ấm ức, cái mơ ước như vậy, khó có kết quả lắm. Và Chúa nói rằng là ta cứu chuộc các ngươi, gọi các ngươi và dạy dỗ cho các ngươi, thánh hóa các ngươi, ban phước các ngươi, để sai các ngươi đi cho các ngươi kết quả. Mà cây trái nào mà không kết quả chặt. Cho nên chúng ta chỉ được Chúa tỉa sửa thôi, thì Chúa không có chặt bỏ. Vì chúng ta không có kết quả đều đặn thì Chúa tỉa sửa để chúng ta thêm kết quả. Do đó chúng ta luôn luôn hạnh phúc. Bây giờ đây chỉ có anh em của Chúa tôi nói thiệt tình là ai mà tin Chúa rồi mà nói là Chúa ơi, con tin Chúa sao con buồn như thế này, con tin Chúa sao mà con sợ như thế này, con tin Chúa sao con thất vọng như thế này, là vì sao? Vì
quý vị chưa có tin đúng với đức tin của thiên đàng. Vì Chúa nói rằng Chúa ban cho chúng ta những ngày thiên đàng trên đất này. Cho nên có những cái người họ ở tù lắm, họ ca hát cái thiên đàng. Nhớ hồi này tôi nói chuyện với một sư chỉ ở đó, cái đêm ông bị giam ở trên trong rừng, trong cái khu mà cái chuồng bò vậy đó, nhưng mà ông hát lên rồi mà xung quanh cái vùng kinh tế mới là người ta nghe, sáng sau ta chạy tới. Hay là ông một Phương Tân, hồi đó tôi mới tin Chúa thì Phương Tân nhỏ tuổi hơn tôi nhưng mà học kinh thánh trước tôi cả năm rồi, ông cũng ra Tràng Bom truyền giáo Tin Lành và bị bác bệnh cùng nhốt xiềng ở trong cái chuồng bò, ông hát suốt đêm mùi kinh khủng. Nhưng mà cả tuần lễ sau 1, 2, 3, 4, 5 gia đình họ nghe tiếng ông hát đó, họ suy nghĩ và họ tới hội thánh Tràng Bom và biết Chúa. Cho nên chúng ta sống trong khó khăn bắt bớ mà vẫn kết quả cho nước trời. Huống gì chúng ta sống ở Mỹ, chúng ta bị đô vật nhiều quá. Nhiều khi thiếu kết quả, mình phải thưa với Chúa. Dạ hội thánh, tôi nói dài quá chắc là thánh nghe mệt. Nguyện Chúa ban phước cho mỗi lòng chúng ta, năm mới, năm cũ, ngày đêm, giờ giấc nào. Chúa ơi, Chúa ở trong lòng con, dắt dẫn con từng miếng ăn, từng giấc ngủ để cho con được Chúa ấp ủ. Con thấy điều đó, con hưởng cái hạnh phúc trên đời này cho đến khi con tắt thở. Amen. Cảm ơn Chúa. Sư có một từ hồi nãy một sư nói là ở Mỹ bị đô giặc nhiều quá, một sư giải thích cái từ đó. Tôi qua đây tôi mới nghe cái này, đô là đô la, đô la nó vật mình quá thì mình vì đi kiếm đô la mà nhiều khi cũng bỏ quên cái sự học lời Chúa. Nhiều người nặng lòng quá, có nhiều người sống ở đây rất đầy đủ mà kiếm rất nhiều tiền để gửi về nhà. Đồng ý, tôi đồng ý là phải có tiền, nhưng mà mình ở cái chừng mực nào đó, vì tiền bạc không phải tất cả. Cái mạng sống mình đây cũng phù du mà, cho nên mình kiếm vừa đủ sống để hầu việc Chúa thì mình không bị đô nữa mà. Tôi rất là cảm kích khi mà nghe những cái lời hành chứng của một sư Hoài Dật. Nếu mà quý vị có thời gian mà quý vị nói chuyện với một sư thì nó có nhiều chuyện ly kỳ lắm, mà giống như một sư nói là trong cái đời một sư trải qua với một cái tuổi như vậy, 71 như vậy, và nhiều chuyện thật là ly kỳ. Nhưng mà chúng ta cảm ơn Chúa là hôm nay những cái đầu năm, cái thông điệp, cái lời nhắn nhủ gửi đến mọi chúng ta thật là rõ ràng, phải không quý vị? Tôi ước là chúng ta sẽ cậy ơn Chúa để trong cái năm mới mà chúng ta nói là năm mới theo cái Tết truyền thống, thì hội thánh chúng ta sẽ có những cái điều mới, sự kinh nghiệm về Chúa và kết quả cho Chúa, như là cái điều mà mục sư chia sẻ tại đây. Thay mặt hội thánh cảm ơn mục sư rất là nhiều về thời giờ mục sư dành cho hội thánh. Bây giờ quý vị cùng đứng lên, chúng ta sau giờ cầu nguyện thì chúng ta sẽ bước vào phòng bên kia. Một số chúng ta phân công chung với nhau, và một số quý vị có muốn chụp hình thì chúng ta chụp hình. Với cái tuổi của chúng ta và nhiều cái Tết chúng ta trải qua, chúng ta chứng kiến, chúng ta trải qua, phải không quý vị? Đôi khi nó cũng làm cho chúng ta vui một phần nào đó với những cái chương trình, những cái tiết mục, những cái bài hát, hay là nhiều cái chúng ta thấy được ở bên ngoài. Nhưng mà cái lời chia sẻ của mục sư ở đây đó, có những cái vui mà chúng ta rất là cần phải có, và mùa xuân luôn ở trong cuộc đời của mỗi chúng ta. Đó là cái vui trong cái mối quan hệ với Chúa và đức tin của một đứa con nít, một đứa con trẻ, một cái đức tin đơn sơ. Và ước của chúng ta đến với Chúa trong thời giờ này. Quý vị có quyền cầu nguyện, có quyền mơ ước trong một cái năm mới này. Nhưng mà tôi nghĩ những điều chúng ta mơ ước và cầu nguyện đó cũng không ngoài: Chúa ơi, năm mới con càng trưởng thành hơn, càng biết Chúa nhiều hơn, càng biết yêu và kết quả cho Ngài nhiều hơn. Và chúng ta đến với Chúa trong thời giờ này trong sự cầu nguyện.
Lạy Chúa, thì giờ quý báu mà Chúa ban cho chúng con để nghe đầy tớ Chúa chia sẻ về những điều mà Chúa dạy dỗ đầy tớ Chúa về những điều mà ông kinh nghiệm. Chúng con được nhắc nhở sức lực của chúng con, cố gắng của chúng con, nỗ lực riêng của chúng con cũng không đem chúng con đến sự thỏa lòng và sự bình an, dù chúng con có cố gắng đến mấy. Cuối cùng Chúa, tình yêu của Ngài, sự tha thứ của Ngài, sự chấp nhận của Ngài thực sự mới đem chúng con đến sự bình an và đến những thay đổi quan trọng mà Ngài mong muốn trên cuộc đời của mỗi chúng con. Buổi tối hôm nay chúng con đến đây và thưa với Chúa, chúng con không tìm kiếm điều gì, vì chúng con biết không có bất cứ điều gì có thể thay thế Chúa là niềm vui bất tận và sâu lắng trong lòng của mỗi chúng con. Giữa cuộc đời vô định hướng này, Chúa ơi, Ngài ở cùng hướng dẫn chỉ đường và ban phước cho chúng con. Trong danh Chúa con chúc phước cho hội thánh của Ngài, mỗi anh em của chúng con ở tại đây. Những sự cũ thực sự sẽ là những sự sẽ qua đi, và mọi sự đều trở nên mới ở trong Ngài. Chúng con kinh nghiệm Chúa một cách mới mẻ và kết quả cho Ngài một cách mới mẻ. Xin giúp đỡ mỗi chúng con và giúp đỡ hội thánh của Ngài. Lạy Chúa, chúng con cũng có thì giờ thông công sau này. Chúng con tạ ơn Chúa về thức ăn mà Ngài ban cho. Chúng con cảm ơn Chúa về những anh em chúng con trong sự phục vụ cho chúng con có buổi thông công với nhau. Con tạ ơn Chúa vì lời Chúa, về sự chia sẻ của mục sư. Chúng con cùng hiệp nhau trong lời cầu nguyện chung. Lạy Cha chúng con ở trên trời, danh Cha được thánh, nước Cha được đến, ý Cha được nên ở đất như trời. Xin cho chúng con hôm nay đồ ăn đủ ngày. Xin tha lỗi chúng con như chúng con tha kẻ phạm tội của chúng con. Xin chớ đẩy chúng con xa vào chướng cám dỗ, song cứu chúng con khỏi điều ác. Vì nước, quyền, vinh hiển đều thuộc về Cha đời đời vô cùng. Amen. Alleluia, kính thầy Giêsu. Alleluia, amen. Alleluia, kính thầy Giêsu. Dâng dạy chúng con hỏi. Cảm ơn Chúa. Quý vị, chúng ta bước qua phòng thông công và thông công chung với nhau.